Ẩn sâu trong lòng núi đá granite ở tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, một công trình khoa học khổng lồ đang được hoàn thiện và hứa hẹn sẽ thay đổi cách chúng ta hiểu về vũ trụ. Đó chính là đài quan sát neutrino ngầm Giang Môn, hay còn gọi là Juno, nơi mà những hạt ma bí ẩn nhất của tự nhiên sẽ được đưa ra ánh sáng. Neutrino, những hạt nhỏ bé di chuyển xuyên qua cơ thể chúng ta hàng tỷ lần mỗi giây mà ta hoàn toàn không cảm nhận được từ lâu, đã khiến các nhà khoa học đau đầu bởi sự lẩn tránh của chúng. Thế nhưng, chính sự khó nắm bắt này lại ẩn chứa lời giải cho những bí ẩn lớn nhất. Vì sao vũ trụ tồn tại nhiều vật chất hơn phản vật chất? Và liệu còn những quy luật vật lý nào vượt ra ngoài hiểu biết hiện tại của con người? Nếu bạn từng tự hỏi vũ trụ hình thành như thế nào, vì sao chúng ta tồn tại, hay còn điều gì đang ẩn giấu trong bóng tối của không gian, thì hãy cùng chúng tôi khám phá trong video này, nơi những câu trả lời có thể đang chờ đợi bạn. Với kinh phí xây dựng khoảng 376 triệu đô la Mỹ, Juno được xem là một trong những dự án quan trọng nhất trong lĩnh vực vật lý hạt hiện nay. Đây không chỉ là một thí nghiệm khoa học mà còn là một biểu tượng cho trí tuệ và sự hợp tác quốc tế, nơi quy tụ hơn 700 nhà khoa học đến từ khắp nơi trên thế giới. Tại đây, trong quả cầu acrylic khổng lồ chứa 20.000 tấn chất lỏng đặc biệt và được bao quanh bởi hàng chục nghìn cảm biến ánh sáng siêu nhạy, những chớp sáng mong manh từ các va chạm hiếm hoi của neutrino sẽ được ghi lại. Mỗi tín hiệu, dù nhỏ bé đến mức khó tin, có thể mang trong mình thông tin làm thay đổi cả bức tranh vũ trụ học hiện nay. Dự kiến, công trình sẽ chính thức đi vào hoạt động trong nửa cuối năm 2025, sau hơn một thập kỷ chuẩn bị và thi công. Neutrino, nhân vật chính mà Juno hướng đến, là những hạt cơ bản cực kỳ khó quan sát, khó đến mức mà các nhà khoa học thường gọi chúng là hạt ma. Những hạt này đóng vai trò là chìa khóa trong việc hiểu nguồn gốc của vũ trụ. Tuy nhiên, chính vì chúng hầu như không tương tác với vật chất thông thường, nên việc nghiên cứu neutrino luôn là một thách thức lớn của vật lý hạt. Juno được xây dựng với mục tiêu vượt qua những giới hạn đó, mang lại cái nhìn chưa từng có về hành vi và bản chất của neutrino. Trung tâm của Juno là một khối cầu acrylic khổng lồ có đường kính 35,4 m, chiều cao tương đương với chiều cao của một tòa nhà 12 tầng. Đây là khối cầu acrylic lớn nhất từng được chế tạo trên thế giới. Bên trong nó chứa 20.000 tấn chất lỏng phát quang antibenzen tuyến tính, một dung dịch đặc biệt có khả năng phát ra những chớp sáng cực nhỏ khi neutrino tương tác với các hạt nhân trong chất lỏng. Để ghi nhận được những tín hiệu ánh sáng mờ nhạt này, hàng chục nghìn ống nhân quang điện được bố trí bao quanh khối cầu. Tổng cộng, Juno được trang bị khoảng 43.200 ống nhân quang điện, trong đó có hơn 17.000 ống lớn đường kính 50 cm và hơn 25.000 ống nhỏ đường kính 7 cm. Đây là những thiết bị quang điện tiên tiến nhất hiện nay với khả năng phát hiện photon ở mức nhạy cảm hàng đầu thế giới. Khối cầu và hệ thống ống nhân quang điện khổng lồ này được đặt trong một bể nước lớn, nơi còn có thêm 2.400 ống nhân quang điện khác được lắp đặt để làm nhiệm vụ bảo vệ khỏi các nhiễu loạn từ tia vũ trụ. Không chỉ dừng lại ở đó, Juno còn được trang bị một hệ thống lọc và tinh chế chất lỏng scintillator tinh vi đến mức đáng kinh ngạc. Các kỹ sư đã đặt ra yêu cầu rằng lượng bụi tối đa trong toàn bộ 20.000 tấn chất lỏng không được vượt quá 0,008 gram, tức nhỏ đến mức gần như không tưởng. Việc duy trì độ tinh khiết này là yếu tố sống còn để đảm bảo rằng các tín hiệu neutrino vốn dĩ đã cực kỳ yếu ớt, không bị lấn át bởi tạp chất. Một yếu tố quan trọng khác làm nên sức mạnh của Juno chính là vị trí chiến lược của nó. Công trình được xây dựng ở độ sâu 700 m dưới lòng núi đá granite tại Giang Môn, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc. Độ sâu này giúp che chắn các thiết bị nhạy cảm khỏi sự can thiệp của tia vũ trụ, trong khi vị trí địa lý lại nằm cách cả hai nhà máy điện hạt nhân lớn là Dương Giang và Thái Sơn đúng 53 km. Khoảng cách này không phải ngẫu nhiên mà là kết quả của nhiều tính toán khoa học, bởi nó chính là khoảng cách lý tưởng để quan sát hiện tượng dao động neutrino. Mục tiêu lớn nhất của Juno là xác định thứ bậc khối lượng neutrino. Chúng ta đã biết rằng neutrino có khối lượng, nhưng khối lượng đó nhỏ đến mức chưa thể đo được chính xác. Vấn đề đặt ra là liệu ba loại neutrino sắp xếp theo thứ tự khối lượng bình thường, từ nhẹ đến nặng hay đảo ngược. Câu trả lời cho câu hỏi này có ý nghĩa cực kỳ quan trọng, không chỉ để hoàn thiện mô hình chuẩn của vật lý hạt, mà còn để giải thích một trong những bí ẩn lớn nhất của vũ trụ, tại sao có nhiều vật chất hơn phản vật chất. Nếu ở thời điểm sơ khai của vũ trụ, lượng vật chất và phản vật chất bằng nhau, thì chúng lẽ ra đã hủy diệt nhau và không để lại gì. Nhưng thực tế chúng ta đang sống trong một vũ trụ đầy vật chất. Neutrino với những tính chất đặc biệt của mình có thể giữ chìa khóa để giải thích sự bất cân đối này. Ngoài việc nghiên cứu neutrino từ các lò phản ứng hạt nhân, Juno còn hướng đến việc quan sát các nguồn neutrino khác. Neutrino từ mặt trời sẽ mang lại thông tin quý giá
về những phản ứng nhiệt hạch đang diễn ra trong lõi của ngôi sao gần gũi nhất với trái đất. Neutrino khí quyển sinh ra từ sự tương tác giữa tia vũ trụ và khí quyển trái đất sẽ giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về bức xạ vũ trụ. Địa neutrino vốn bắt nguồn từ sự phân rã phóng xạ trong lòng trái đất có thể tiết lộ bí mật về nguồn nhiệt duy trì hoạt động kiến tạo của hành tinh. Đặc biệt, Juno còn được kỳ vọng sẽ trở thành một công cụ quan trọng trong việc quan sát neutrino phát ra từ các vụ nổ siêu tân tinh. Trong khoảnh khắc một ngôi sao nổ tung, hàng loạt neutrino được phát ra và việc ghi nhận tín hiệu đó sẽ cho chúng ta cái nhìn trực tiếp về những sự kiện khủng khiếp và ngoạn mục nhất của vũ trụ. Để đạt được những mục tiêu này, Juno phải xử lý một lượng dữ liệu khổng lồ. Mỗi ngày, đài quan sát dự kiến sẽ ghi nhận khoảng 40 neutrino từ lò phản ứng cùng hàng nghìn neutrino từ mặt trời. Tích lũy qua nhiều năm, lượng dữ liệu này sẽ lên tới hàng triệu sự kiện, đòi hỏi hệ thống máy tính hiện đại và các thuật toán phân tích tiên tiến để sàng lọc và nhận diện tín hiệu thực sự từ biển nhiễu loạn. Công nghệ xử lý dữ liệu chính là một trong những trụ cột giúp Juno đứng vững trước thử thách của nghiên cứu neutrino. Điểm đặc biệt của Juno không chỉ nằm ở quy mô và công nghệ mà còn ở tinh thần hợp tác quốc tế. Dự án này quy tụ các nhà khoa học từ nhiều nền văn hóa, nhiều quốc gia khác nhau, mỗi người mang đến kiến thức, kinh nghiệm và công nghệ riêng. Chính sự đa dạng này đã tạo nên một môi trường nghiên cứu năng động, nơi các ý tưởng được trao đổi và kiểm nghiệm liên tục, góp phần đẩy nhanh tiến độ và nâng cao chất lượng công trình. Juno đồng thời cũng là sự tiếp nối và mở rộng của nhiều thí nghiệm trước đó, như Diabase ở Trung Quốc hay là Reno ở Hàn Quốc, và kết quả của nó sẽ bổ sung cho các dự án lớn khác như Hyper Kamiokande ở Nhật Bản hay DUN tại Mỹ. Khi đi vào hoạt động chính thức, Juno được kỳ vọng sẽ mang lại những bước ngoặt quan trọng trong khoa học. Nó có thể xác định được thứ bậc khối lượng neutrino, góp phần làm sáng tỏ nguồn gốc sự bất đối xứng giữa vật chất và phản vật chất và cung cấp những dữ liệu chưa từng có về các hiện tượng vũ trụ. Xa hơn nữa, Juno có thể dẫn dắt chúng ta đến những khám phá vượt ra ngoài mô hình chuẩn, mở ra cánh cửa đến vật lý mới, điều mà cộng đồng khoa học toàn cầu vẫn đang miệt mài tìm kiếm. Đài quan sát neutrino ngầm Giang Môn với quy mô đồ sộ, công nghệ tối tân và sự hợp tác quốc tế sâu rộng không chỉ là một công trình khoa học mà còn là biểu tượng cho khát vọng của nhân loại trong việc chinh phục tri thức. Những tín hiệu ánh sáng nhỏ bé được ghi nhận trong lòng núi sâu kia có thể chứa đựng lời giải cho những câu hỏi lớn nhất: vũ trụ hình thành như thế nào? Tại sao chúng ta tồn tại trong thế giới vật chất? Và liệu còn những quy luật nào khác của tự nhiên đang chờ được con người khám phá? Với Juno, nhân loại đã tiến thêm một bước dài trong hành trình tìm kiếm những bí ẩn của vũ trụ, một bước đi đầy hứa hẹn và tràn trề kỳ vọng. Có lẽ, cũng giống như bản chất khó nắm bắt của neutrino, câu trả lời sẽ không đến dễ dàng hay nhanh chóng. Nhưng mỗi chớp sáng mờ ảo trong lòng quả cầu acrylic khổng lồ kia đều chứa đựng một mảnh ghép của bức tranh vũ trụ rộng lớn. Và biết đâu, chính từ nơi sâu thẳm dưới lòng đất ở Giang Môn, nhân loại sẽ tìm thấy chìa khóa để giải mã những câu hỏi lớn lao nhất: chúng ta đến từ đâu và vũ trụ sẽ đi về đâu? Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hitech Amering.